Đáng ra là chiều tôi mới quay nữa, nhưng mà thôi, bây giờ tôi rảnh là tôi nói thêm một số vấn đề. Tức là tôi nói về cái vấn đề gọi là sống cùng tự nhiên. Đó, vấn đề này đầu tiên tôi bắt đầu ở những căn bệnh thế kỷ. Là đầu tiên ở cái bệnh cùi. Sau đó tới cái bệnh ho lao. Rồi sau đó mới tới cái bệnh gọi là ếch, rồi sida đó, gọi là, rồi sau đó mới tới cái bệnh ung thư. Và ở cái thời điểm ban đầu á, là các anh chị trị bệnh đó là các anh chị là chủ yếu, các anh chị là tiêu diệt cái vi khuẩn, là tiêu diệt cái mầm bệnh. Rồi sau dần dần á, là các anh chị mới là trị bệnh ở cái cách là cho cái vi khuẩn nó ngủ đông, tức là nó vẫn còn nằm đó nhưng mà nó không hoạt động nữa. Đó là dần dần các anh chị đã dung hòa, tức là đó là cái cách trị bệnh của người phương Đông đó nghe các anh chị. Tức là họ từ từ. Còn các anh chị phương Tây, các anh chị phải mổ xẻ, các anh chị bơm quá chắc vô, phải không? Các anh chị phải làm cho chết cái mầm bệnh. Nhưng mà tôi nói thiệt với các anh chị luôn, ở những cái mầm bệnh nó yếu á, thì các anh chị làm cho nó chết thì cơ thể người họ không chết. Còn ở cái những mầm bệnh nó mạnh á, những mầm bệnh mà mạnh á, không, như ung thư phải không, các anh chị mà làm cho chết cái mầm bệnh phải không, thì cái cơ thể sống cũng chết luôn, là con người cũng chết luôn rồi, cái người bị bệnh đó. Khi mà các anh chị diệt được cái mầm bệnh rồi phải không, thì cái con người bị bệnh đó cũng chết theo luôn. Tại vì sao? Tại vì cái hóa chất các anh chị dùng đó, cái tia bức xạ mà các anh chị dùng nó quá mạnh rồi, nó rất là mạnh thì nó mới giết được cái mầm bệnh đó. Mà nó giết được cái mầm bệnh đó xong thì con người cũng chịu đâu có nổi, con người cũng chết theo luôn. Đó là cái lý do tại sao mà các anh chị là, tức là tự nhiên luôn muốn dạy cho các anh chị là sống phải dung hòa với tự nhiên. Đất mẹ mà các anh chị, tức là người mẹ Diệu Hiền luôn muốn dạy cho mình là sống dạng như là mấy đứa bay sống dung hòa với tao đi, chứ tụi bay đừng có chinh phục tao nữa, chinh phục không có được đâu. Đất mẹ luôn muốn dạy cái chuyện đó, nhưng mà họ không nói được thôi, tại vì không có nói chuyện với mình được, phải không? Là họ tạo ra những cái khó khăn để cho mình hiểu, mình dấn thân, rồi từ từ những nhà khoa học họ nghiên cứu cả đời ra mới hiểu, rồi cuối cùng mình mới phát hiện ra cái trường phái là mình dung hòa với tự nhiên, và mình lợi dụng cái sức mạnh của đất mẹ để mà mình vươn ra thế giới, vươn ra vũ trụ bao la. Chứ đó giờ có ai nghĩ là lợi dụng cái sức mạnh của đất mẹ đâu, mà người ta nghĩ tạo ra động cơ phản lực để người ta thoát khỏi tầm tay của đất mẹ. Nhưng mà người ta lại không nghĩ rằng người ta mượn cái lực đó người ta tự bay ra được, cái mắc mới gì mà phải lấy cái phản lực để làm gì. Tôi làm cái 520 cực tôi bay dèo dèo ra ngoài luôn đó, ai làm gì tôi, thấy không? Đó tức là đất mẹ luôn muốn dạy cho chúng ta về những điều đó, nhưng mà người ta không có nói chuyện với mình được thôi. Nhưng mà tôi cũng không biết làm sao mà trời phú cho tôi được cái chuyện đó, mà tôi lại hiểu cái chuyện đó, mà trong khi các anh chị không hiểu. Không, cái đó thì cái đó là tôi cũng không biết lý giải làm sao luôn. Đấy không, nhưng mà tôi hiểu thì tôi sẽ cố gắng hết sức để mà tôi làm với các anh chị. Tức là cái trường phái hồi trước là các anh chị chinh phục tự nhiên, các anh chị tiêu diệt mầm bệnh. Còn cái trường phái mà ngay thời điểm này và mãi mãi trở về sau đó là cái trường phái mình dung hòa với nhau. Ngay cả cái lợi ích đó, cái phần nãy là mình dung hòa là dung hòa cái lợi ích đó, là dung hòa cái sự không đồng điệu của xã hội, tức là mình chấp nhận. Còn ở đây là mình dung hòa là dung hòa tự nhiên, là mình lợi dụng cái sức mạnh của tự nhiên, và mình chấp nhận những mầm bệnh nó nằm ở trong cơ thể mình, mà chỉ yêu cầu nó không phát tán là được. Nó cứ nằm đó đó, nhưng mà nó không phát tán, nó không gây hại cho người bệnh là được, chứ mình không cần phải giết đó. Mà nếu mình giết cái mầm bệnh đó rồi đó, là thì con người cũng chết theo luôn. Đó là lý do tại sao các anh chị đi trị bức xạ, chị nè, mấy người bị bệnh ung thư đó, mấy anh chị bơm quá chắc vô thời gian, mấy anh chị bức xạ một thời gian sao bây giờ đây rụng tóc, đi chết queo luôn, là tầm mới chưa đầy 6 tháng thôi là người ta đã lên đường. Tại vì sao? Tại vì các anh chị muốn diệt đi cái mầm bệnh đó, mà các anh chị dùng một cái loại hóa chất quá mạnh, cái lượng bức xạ quá mạnh, các anh chị diệt cái mầm bệnh đó rồi là con người cũng chết theo luôn. Là cái cơ thể sống đó, nó là một cái loại ký sinh, mà cái ký sinh đó nó rất là mạnh, nó rất là đặc biệt. Mà nếu mà mình giết cái loại ký sinh đó rồi á, là cơ thể sống không đâu chịu được, cũng chết theo luôn, là rồi xong. Đó, tức là mình giết cái mầm bệnh rồi đâm ra mình giết luôn con người. Mà đất mẹ muốn dạy cho mình biết rằng là mình không cần phải giết cái mầm bệnh đó, mình vẫn có thể sống được. Mình chỉ cần dí nó lại chỗ đó thôi, mình siết nó lại chỗ đó, mình cho nó ngủ là xong. Nó vẫn nằm ở trong cơ thể con người đó, nhưng mà nó không có phát tán được, nó không có gây hại được. Thì ở đây cái công nghệ của mình từ đây trở về sau, mình cũng dùng cái cách đó, mình dung hòa với những cái sức mạnh tự nhiên. Đó, các anh chị còn chưa hiểu được những cái làn sóng thần nữa mà. Các anh chị còn chưa hiểu được cái cách hình thành của một cơn bão nữa mà.
hiểu theo cái cách mới nha các anh chị, chứ không phải hiểu như cái cách cũ là không khí nó di chuyển từ cái chỗ khi nhiệt độ cao tới chỗ nhiệt độ thấp đâu. Nhưng mà các anh chị đã bỏ qua cái lực từ trường của mặt trăng, từ trường của mặt trời, rồi từ trường của trái đất, các anh chị đã bỏ qua cái chuyện đó rồi. Nhớ siêu bão nhiệt đới gì đó này kia đó, các anh chị đã bỏ qua cái chuyện từ trường, các anh chị chỉ phân định cái vấn đề gọi là nhiệt độ thôi. Nhưng mà tôi hỏi thì các anh chị luôn, tại sao các anh chị biết sa mạc Sahara không? Tại sao cái vùng châu Phi nó lại nóng không? Phải không? Tại vì sao cái vùng châu Phi nó lại nóng cháy da luôn không? Tại vì sao? Tại vì ở đó, ở chỗ châu Phi đó, cái lực hút của trái đất nó mạnh hơn lực hút của mặt trời, và nó đã hút cái nguồn nước nó xuống sâu ở dưới kia đó. Nên ánh nắng mặt trời chiếu xuống là chỉ là toàn là đất với cát thôi, toàn là sỏi đá thôi, nên đâm ra nó nóng. Không có bao giờ các anh chị nghiên cứu cái vấn đề đây chưa, ở châu Phi á, tại vì sao nó nóng? Mà thấy không, mình phải nghiên cứu cái ngọn nguồn của nó chứ. Là cái lượng hút ở chỗ trái đất á, ở chỗ đó là nó mạnh nhất, là những cái sa mạc đó là nó hút rất là mạnh, nó hút cái nguồn nước xuống sâu ở dưới kia, nên đâm ra trên này không còn nước nữa, thì nó đâu có thể nào mà gọi là trồng trọt gì được đâu. Và nó hiển nhiên là nắng một thời gian á, rồi nó dợp với nhau á, đất cát thì nó dợp ra đó, rồi nó thành cát hết, nó bể ra. Thì các anh chị nghĩ đi, bên châu Phi có mấy cái ngọn núi đó mà nắng rồi nó bị dợp ra đó, giống như đá vôi vậy đó, thì các anh chị mà chụp tay lên, các anh chị có thể gỡ ra từng miếng luôn. Đó là lý do tại sao nó ra cát đó. Nhưng mà các anh chị đào xuống sâu xuống dưới một chút nữa, các anh chị sẽ thấy đất, nhưng mà có lẽ hơi lâu. Tại vì những ngọn núi nó đã bể ra, những cái dòng sông nó đã bể ra đất cát, nó bể ra đó, nó bể ra nó thành cát đã hàng mấy chục triệu năm rồi, nên bây giờ mà muốn mà tìm đất được là cũng hơi lâu. Đó, ở châu Phi là nó bị như vậy đó, là nó mới gọi là nóng nhất hành tinh này đó. Còn là mình lại nói tới những cái cực, không, những cái cực như là ở Canada đi, phải không? Thì tại sao ở Canada, tức là ở gần Bắc Cực nhưng mà không phải là Bắc Cực, vẫn có những cái vùng tuyết phủ quanh năm như Alaska đâu đó. Đó là tại sao, đó là lực hút của trái đất yếu thôi, mặt trời, lực hút của mặt trời mạnh hơn đó, nó lại đưa cái dòng nước lên, mà chỗ đó lại không có nhiệt độ, tức là ánh sáng mặt trời nó không có chiếu được tới đó, rồi đâm ra nó lạnh, nó đóng băng lại thôi, vậy thôi. Tức là ở đây mình nghiên cứu hồi đó tới giờ là mình chỉ là phân định được gọi là cái sức nóng của mặt trời, cái nhiệt độ thôi, chứ mình bỏ qua cái lực từ trường, cái trọng lực đó, cái lực hút, trọng lực giữa các vệ hành tinh với nhau, mình lại bỏ qua cái đó, mình chỉ lý luận ở trong lòng của trái đất thôi, chứ mình chưa bao giờ mình đứng như ở một người ở ngoài vũ trụ và mình nhìn những hành tinh nó hút với nhau. Mình phải dung hòa được cái chuyện đó. Đó là cũng chính vì những cái chuyện đó đó mà tôi mới hiểu, vì những căn bệnh đó mà tôi ngồi tôi kiểm kê lại rồi đó, là tôi mới hiểu là mình phải dung hòa với tự nhiên, là đất mẹ muốn nói cho mình cái điều đó, thì mình mới có thể gọi là mình đi ra xa được. Chứ nói thiệt luôn, đất mẹ là luôn cười chúng ta rằng mấy đứa bay tưởng là đã chinh phục được tao rồi hả, tụi bay nằm mơ đi, giống vậy đó, mà tại người ta không nói thôi các anh chị. Đó là lý do tại sao người ta luôn tạo ra những cái căn bệnh mà nó nâng cái cấp độ khó lên, để cho chúng ta hiểu rằng là nên dung hòa với tự nhiên, tại vì tự nhiên có một nguồn sức mạnh bao la. Đó, thì đâu rồi thử cái là một lần các anh chị cho đáp cái vệ tinh đó, mà các anh chị cho đáp thẳng xuống dưới sa mạc Sahara thử coi làm sao. Tôi bảo đảm với kỳ chị sẽ không bao giờ có vụ chuyện lạc hướng ở đó đâu. Tại vì sao? Tại vì chỗ đó lực hút trái đất rất là mạnh. Lực hút trái đất chỗ đó là vô tư luôn. Sau này mà các anh chị dùng cái 500 gọi là 500 hai cực đó, khi mà các anh chị đi ra khỏi trái đất á, là các anh chị nên lên Bắc Cực các anh chị đi. Đó, chỗ Canada đó. Còn khi mà các anh chị về lại trái đất á, các anh chị nên về sa mạc Sahara. Tại vì cái chỗ mà Canada đó là cái lực hút trái đất yếu nhất, là mình có thể bay ra được. Còn cái chỗ mà Sahara đó là cái chỗ lực hút trái đất rất là mạnh, là mình quay về chỗ đó là đúng luôn đó, là tự nó sẽ đưa mình về đúng cái chỗ đó. Nhưng nó tự nhiên thôi, chứ mình không có cần phải đẩy, phải xô gì hết trơn, mình không cần phải lái luôn, mình cứ buông gì đó là nó trôi lại đúng ngay chân cái chỗ đó, chứ không phải chạy đâu. Khi mà các anh chị mà nghiên cứu xong cái 500 hai cực rồi đó, nghiên cứu xong cái lực từ trường rồi đó,
Thì các anh chị nên nghiên cứu kỹ về cái vấn đề đó đi, rồi các anh chị sẽ phát hiện ra nhiều cái hay lắm. Thậm chí các anh chị có thể đưa những dòng nước lên cao và kéo những dòng nước đó xuống. Mà khi các anh chị đã phát hiện ra cái đó rồi đó, là các anh chị có thể là gọi là biến những cái vùng mà hoang mạc đó là có thể trồng cây được với cái lực từ trường đó đó. Tại vì các anh chị đã hiểu rồi, các anh chị có thể đưa những dòng nước ngoài biển vô trong đất liền mà các anh chị không có cần bất kỳ một cái động cơ gì mà bơm hết. Tới đây tôi không xài bơm. Tại sao cái quả địa cầu đây có xài cái bơm nào đâu mà vẫn có thể nước chảy ào ào? Thấy không? Tại vì ăn vô cái trọng lực đó. Đó, cái lực hút từ trường đó. Nếu mà mình hiểu cái đó rồi thì mình mới chen vô, mình mới lợi dụng cái sức mạnh đó để mà mình phát triển. Để mà mình chống sa mạc quá là mình đưa nước vô trong đó luôn. Tự nó chảy lên thôi chứ mình cũng không cần phải bơm. Đó, chứ đâu phải mình cứ bơm là mà bơm thủy lực rồi bơm đủ kiểu rồi mình gọi cái đó là công nghệ mình tăng thời. Chưa có tăng thời đâu. Công nghệ của trái đất này mới là tăng thời nhất. Là không có dùng động cơ. Tự nhiên thôi, mình cứ sống chung với tự nhiên thôi, mình hòa hợp với thiên nhiên mà mình sống. Đó là cái lợi mà quả địa cầu đó, đất mẹ là luôn muốn dạy cho chúng ta về những cái điều đó. Chứ không phải mình cứ đi đục khoét là mình kiếm được cái vàng bạc đá quý gì thì cũng đó, thì chứ các chị cũng hên xui lắm. Đó, cứ đục khoét dầu đó thì nó cuối cùng sao ra nhiên liệu chạy bằng nước rồi đem đi dục bỏ hết trơn chứ làm gì giờ. Người ta luôn dạy mình cái chuyện đó, tức là những cái gì quý giá nó ở kế bên mình thôi chứ nó không đâu xa đâu. Còn mà ngày hôm qua tôi kêu các chị xuống dưới đá đại dương là tôi biết ở dưới kia sẽ có những cái mỏ vàng, tôi biết những cái kim loại nặng nó sẽ chảy về đó. Và cái mà tôi muốn tìm là tìm vàng với kim cương, chứ tôi cũng không có muốn tìm dầu đâu các anh chị. Dầu tôi không cần thiết đó, tôi tìm những cái kim loại đó đem lên bán rồi mình chia tiền xài. Và tôi biết các anh chị cái công nghệ cho phép các anh chị, tức là mình phải tìm những cái vùng đất khó khăn hơn, những cái mà không ai tới, để mà mình làm khó chính mình rồi mình vượt qua. Đó thì mình mới không có rảnh rỗi thời gian để mình đi đánh lộn, mình đâu có chiến tranh nữa. Tại vì rảnh quá không có chuyện gì làm mà thôi kiếm đại cái chuyện gì đó làm vậy đó, đi lặn xuống dưới đá đại dương đi đào vàng rồi chơi vậy mà. Vậy chứ giờ không lẽ ngồi không? Phải không? Nhưng mà cái mà tôi nói với các anh chị là mình nên dung hòa với thiên nhiên, từ đây trở về sau mình cái công nghệ gì của mình cũng nên lấy đất mẹ làm gốc, rồi mình phát triển ra thì cái công nghệ đó mới có thể gọi là tồn tại được, mà rất là mạnh nha các anh chị. Các anh chị thấy những đỉnh núi không, đâu có dùng cái động cơ gì đâu mà vẫn có thể nước vẫn có thể tràn lên được, tràn lên có thể cao mấy ngàn mét rồi đổ trở xuống. Đó, cái đó rất là mạnh nha. Nếu mà các anh chị mà phát hiện ra cái đó thôi là những cái hệ thống vận chuyển nước của các anh chị sẽ không cần bất kỳ một cái động cơ gì hết trơn á. Nước sẽ tự nhiên nó chảy lên rồi nó rớt ngược trở xuống vậy đó. Mà nếu mà làm được chuyện đó rồi thì những cái sa mạc của các anh chị tôi bảo đảm luôn sẽ không còn nữa. Các anh chị sẽ tưới nước lên đó, tức là lực hút của trái đất vẫn còn nguyên, vẫn rất là mạnh chỗ đó. Nhưng mà chúng ta có thể chống sa mạc quá bằng cái cách là chúng ta chen vô đó để mà chúng ta đưa nước lên, để mà chúng ta dẹp đi những cái sa mạc đó. Như vậy là xong thôi chứ có gì đâu. Chứ đâu phải là các anh chị đâm cái ống thiệt là dài, các chị bơm nước lên đâu có động cơ nào mà bơm nổi mấy chục triệu mét vuông. Làm sao mà động cơ nào mà bơm cho nổi mấy chục triệu mét vuông đây? Không có cái động cơ nào mà bơm nổi hết. Chỉ có duy nhất có một cái động cơ duy nhất là mặt trời thôi, thì mặt trời mới bơm nổi thì chứ ngoài ra không có cái động cơ gì mà bơm nổi hết. Đó là sau khi mà tôi suy nghĩ rất là cẩn thận đó, là tôi nghiên cứu tất cả rồi đó, tôi mới xác định rằng là lời của đất mẹ là nói rằng là chúng ta nên dung hòa với tự nhiên. Chúng ta nên dựa trên cái sức mạnh của tự nhiên mà phát triển cái nền khoa học kỹ thuật của mình, chứ chúng ta không nên là gọi là chinh phục tự nhiên nữa. Mình bỏ cái trường phái kia đi. Thậm chí khi mà mình trị bệnh phải không, hồi trước là mình giết cái con vi trùng, mình giết cái con vi khuẩn gây bệnh, rồi cuối cùng bây giờ mình giết cái con vi khuẩn mà gây bệnh phải không, là cái cơ thể sống cũng chết luôn. Tại vì thuốc quá mạnh chịu không nổi đó. Rồi sau này tức là người ta dạy mình từ từ đó, người ta muốn dạy mình từ từ đó, rồi sau cuối cùng mình giết không được phải không, mình cho nó uống thuốc ngủ, nó ngủ ở trong đó đó, nó ngủ qua 5-6 tháng vậy rồi đó, nó đâu có làm gì được mình đâu. Thì bây giờ mình vẫn phát triển cái công nghệ mình là dung hòa với tự nhiên đó. Cái phần 520 cực là cái phần rất là quan trọng nha. Nó sẽ mở ra một cái trang mới, một cái kỷ nguyên mới cho loài người luôn. Công nghệ xe hơi chạy bằng, công nghệ động cơ chạy bằng nước, cái nhiên liệu nước phải không, nó chỉ là cái bước khởi đầu tiên thôi. Mà cái phần mà khi các anh chị mà nghiên cứu xong cái trọng lực đó, mà các anh chị phải đặt cái vai trò của mình là một người đứng ở ngoài vũ trụ,
Mình nhìn những cái hành tinh nó hút với nhau, chứ các anh chị không thể nào mà đặt cái vai trò của mình, đặt cái vị trí của mình là một người đứng trong trái đất như ông Newton. Làm như vậy là chưa có chính xác, là chưa có hết. Tại vì những hành tinh nó hút với nhau, tức là nó có trọng lực với nhau, nó tương quan nhiều chỗ nữa, như mặt trời, mặt trăng với trái đất đây nó tương quan với nhau. Làm sao mà anh đứng ở trái đất mà anh có thể nhận định rõ được? Anh buộc lòng anh phải đặt cái vị trí của anh ở ngoài kia kìa. Thậm chí anh có thể phóng vệ tinh nó khắp nơi hết trơn để mà anh nghiên cứu cái chuyện đó thì mới được. Chứ anh đặt cái vị trí của anh ở trong trái đất thì anh chỉ được như ông Newton thôi. Anh chỉ biết là cái lực hấp dẫn là cùng, chứ không có làm được cái gì khác ngoài ra. Mà cái lực hấp dẫn tới thời điểm này luôn là nó gần như đã là không chính xác nữa. Khi mà các anh chị phát hiện ra trọng lực giữa những hành tinh hút với nhau là cái lực hấp dẫn nó gần như không chính xác. Tại vì các anh chị chỉ đứng trong trái đất rồi các anh chị nhận định thôi. Còn vị thế của tôi đang đứng là tôi đứng ở ngoài vũ trụ bao la, để mà tôi nhìn những hành tinh nó hút với nhau, rồi tôi mới đưa ra cái nhận định cụ thể đó. Vì vị thế của tôi đang đứng là tôi đứng ngoài cái ngành y để tôi nhìn những cái loại bệnh, và tôi hiểu rằng là trái đất đang muốn dạy cho chúng ta điều gì. Không có chuyện gì mà tự nhiên đâu các anh chị. Họ luôn muốn thử thách các anh chị thôi, thử thách những nhà khoa học thôi. Mà tại vì các anh chị là luôn muốn mạnh hơn quả địa cầu, không chọi những cái bom nguyên tử xuống cho chấn động rồi này kia đó. Nhưng mà tôi nói thiệt với anh chị, các anh chị chỉ được một chút xíu thôi. Cho dù như Liên bang Nga hồi đó thử chế bom nhiệt hạch 27 tấn đi, cuối cùng sao chỉ được 1 giây 2 giây thôi, nó nổ một cái là xong rồi đó, chứ đâu có được lâu dài. Còn các anh chị thấy những đỉnh núi hòn nước nó chảy lên cả ngàn năm mà nó chưa nhúc nhích, nó không có bị gì chứ. Không, mà thậm chí nếu mà các anh chị ném bom luôn, các anh chị cũng đã chắc mạnh hơn những cơn bão nhiệt đới vậy, chưa bao giờ. Đó, khi mà các anh chị nghiên cứu rồi các anh chị sẽ phát hiện ra những cái đó. Mà nếu mà các anh chị phát hiện ra rồi, các anh chị sẽ có được cái cách trị bệnh. Không, mà nếu mà các anh chị làm, mà các anh chị phải làm chính xác nha. Các anh chị làm tầm bậy cái trái đất nó trôi khỏi mặt trời luôn chứ vẫn chơi hoài. Cái đó là cái lý do mà tôi nói với các anh chị lúc đó. Mà các anh chị lại nghĩ là các anh chị mạnh phải không, các anh chị làm cho mạnh thiệt mạnh phải không, là cái trái đất nó sẽ, các anh chị làm gối lộn cái từ trường phải không, là trái đất nó sẽ trôi khỏi mặt trời luôn. Dạ, mà một khi trôi rồi không có quay lại được đâu á, chứ phải chơi đâu. Bởi vì các anh chị nên bỏ cái chuyện mà là chinh phục nó đi, mạnh hơn thiên nhiên đó đi. Không, mình không mạnh hơn thiên nhiên đâu, mà mình phải dựa trên sức mạnh của thiên nhiên. Mình lấy cái sức mạnh đó mình phục vụ lại cho lợi ích của con người, chứ không thể nào mà mình mạnh hơn thiên nhiên được. Mình làm sao mạnh hơn thiên nhiên được. Đó thì tức là tôi chỉ muốn nói với các anh chị là những cái loại bệnh đó và những cái lời mà có lẽ là tôi hiểu vậy thôi, là người ta đã truyền tới cho mình ở những cái thông điệp gì đó, là mình nên dung hòa với tự nhiên. Rồi, và tôi cũng nói với các anh chị rõ về cái vấn đề mà khi các anh chị phát hiện ra cái lực từ trường nha. Các anh chị làm tầm bậy phải không, là trái đất không nên làm mạnh quá mà cũng không nên làm yếu quá. Tức là mình đủ cái mình xài thôi. Mình đã chen vô được, mình đã chen vô, có là gọi là mình chen vô chính giữa với lực hút của trái đất và lực hút của mặt trời. Mà nếu mà mình làm tầm bậy phải không, mình chặt đứt cái cọng dây đó, không mình làm quá mạnh phải không, là nó sẽ đứt ra luôn. Nó đứt ra là trái đất sẽ trôi nha. Chứ đừng có dẫn chơi nha, nó trôi đi luôn đó, chứ phải chơi đâu đó. Bởi vì mình làm cái gì nó vừa đủ. Mình muốn nước nó lên cao 10 mét thì mình đưa lên ra 10 mét thôi, nó sẽ không ảnh hưởng nhiều, không, nó không ảnh hưởng gì nhiều hết trơn. Còn nếu mà các anh chị mà làm mà thấy làm cho cố sát mạng phải không, là cái như rồi đó. Đừng có nghĩ là ném trái bom 27 tấn nữa nha, đừng có nghĩ chuyện đó. Thời bây giờ là mình, cái công nghệ của mình là mình đang lợi dụng sức mạnh của thiên nhiên để mà mình phát triển cái nền văn minh nhân loại đó. Thì cũng giống mình trị bệnh thôi, mình không giết chết vi khuẩn nữa, mà mình gọi là mình cho nó ngủ đông để mà nó không có gây hại cho người bệnh nữa, vậy là được. Tại vì mình giết chết vi khuẩn là mình giết chết luôn con người. Đó là cái lời của quả địa cầu người ta gửi đến cho mình, những cái thông điệp đó, mình phải đọc kỹ và mình phải hiểu thì mình làm nó mới chính xác được. Còn nếu mà mình mơ màng là mình làm rồi cắn lưỡi liền, phải không? Các anh chị nghĩ các anh chị làm cho mạnh thiệt mạnh phải không, là các anh chị bay ra tuốt ngoài kia phải không, cuối cùng sao các anh chị quay lại cái quả đất nó trôi mất tiêu rồi. Nó sẽ bị cái mặt trời khác hút. Khi mà nó bị đứt ra rồi, nó bị đứt với cái mặt trời này, nó sẽ bị cái mặt trời khác hút và nó bay ra cái hệ hành tinh khác. Rồi lúc đó các anh chị cuộc cái chuyện gì xảy ra thì có trời mới biết được, chứ lúc đó nó bị lạc rồi, nó bị trôi rồi thì làm sao biết được, phải không? Mình làm gì mình cũng phải nghiên cứu kỹ cái chuyện đó.
chơi để thôi. Làm cho thiệt là mạnh, không phải cho thiệt là ra tới hồi quay lại đâu mất tiêu chân. Đi đâu mất tiêu chân. Thì tôi nói với các anh chị về một chút xíu về cái vấn đề gọi là dung và thiên nhiên, để mà mình sống chung với thiên nhiên thôi. Tại vì bây giờ tôi mở ra một cái chương mới cho các anh chị khai thác cái sức mạnh của thiên nhiên để mà bước ra cái vũ trụ bao la, để mà nâng cái tầm văn minh nhân loại. Nhưng mà tôi không nhắc trước với các anh chị, thì theo cái nết của các anh chị sẽ làm cho thiệt mạnh. Trời, để chứng minh mình mạnh mà mình phải làm thiệt mạnh, mình chế bom nguyên tử, bom nhiệt hạch trội khắp nơi rồi vậy đó. Lấy mình mạnh để mà chứng minh mình mạnh đâu, nhưng mà tôi thiệt các anh chị đâu, phải không? Cái công nghệ này phải không, nó vừa có tác dụng mà nó cũng vừa có tác hại nha. Các anh chị mà làm mạnh quá phải không, các anh chị bay đi rồi quay lại trái đất nó trôi mất tiêu rồi đó, chứ phải chơi đâu. Rồi, bữa nay tôi nói vậy thôi, rồi lát nữa video clip kế tiếp thì để tôi suy nghĩ ra cái chuyện gì đi, để lát có gì tôi suy nghĩ rồi tôi nói sao. Rồi, chúc các anh chị thành công, mà nhớ là phải dung hòa với tự nhiên nha, chứ không phải là làm cho thiệt là mạnh là hay đâu, không nên. Mình cần 10 mét thì mình làm đủ 10 mét thôi, thấy không, và nó trôi trong 10 mét đó đó là đủ cái chuyện mình cần xài thôi, chứ mình đừng có nên làm thiệt mạnh, mình không nên làm chuyện đó. Tại vì mạnh là nó sẽ hại cả đám, nó sẽ hại mấy tỷ con người ta ở trên cái quả địa cầu này nè. Rồi, chúc anh chị thành công, chào các anh chị.